bạn thấy video và ảnh chụp từ con lens 50mm f1.8 ngàm E này như thế nào? Có thật hiếm có một con lens nào với một cái khẩu lớn như vậy, chất lượng hình ảnh nét, trang bị khả năng lấy nét tự động mà lại có giá tốt như con lens này. Giá của nó mua mới thì khoảng từ 3,9 triệu cho đến 4,5 triệu và mua lại từ khoảng 3 triệu cho đến 3,5 triệu. Và cái giá này mình nghĩ khá là ổn với người mới. Và bây giờ chúng ta cùng xem nó có những cái ưu nhược điểm gì nhé. Thứ nhất là về kích thước. Đây quả thật là một con lens dành cho du lịch với cái kích thước chỉ 6,2cm và đường kính của nó cũng bằng 6,2cm luôn nhé. Và cái trọng lượng của nó rất là đáng kinh ngạc, chỉ có 202g thôi. Lý do nó nhẹ như vậy là bởi vì thân lens được làm bằng hợp kim nhôm. Điểm mạnh thứ hai mà mình muốn đề cập về con lens này đó là tốc độ lấy nét và khả năng lấy nét của nó. Trước khi đề cập về cái mảng này, chúng ta cần phải update cái firmware của con lens này lên firmware mới nhất dành cho video. Nó sẽ cải thiện tốc độ lấy nét và độ chuẩn xác lấy nét tốt hơn nhiều so với bản firmware cũ. Để update lên bản firmware mới nhất, chúng ta cần đưa lens vào body, sau đấy là chúng ta dùng một sợi cáp để kết nối với máy tính. Chúng ta lên trang chủ của Sony và update firmware trực tiếp trên máy tính nhé. Bản firmware mới nhất đem lại cái trải nghiệm lấy nét nhanh, lấy nét chính xác. Tuy nhiên ở điều kiện thiếu sáng thì lens nó sẽ lấy nét chậm hơn và thiếu chính xác hơn một chút. Nên chúng ta hãy chú ý khi quay hoặc chụp trong điều kiện thiếu sáng để tránh cái tình trạng out nét nhé. Với cái khoảng cách lấy nét 39cm, mình hoàn toàn có thể quay hoặc là chụp một vài shot macro như thế này. Đây là một đoạn video mình test cái khả năng bắt nét của nó rất là nhanh. Khi mình di chuyển chủ thể này sang chủ thể kia thì nó đã bắt nét kịp và bắt nét rất là chính xác. Vấn đề thứ ba cần đề cập đó chính là độ nét của lens. Mình nghĩ có lẽ đây là một con lens giá rẻ mà độ nét khá là ổn trong tầm giá. Đây là một đoạn clip mình quay trong nhà thờ ở một đám cưới và không gian khá là thiếu sáng. Bạn có thể thấy độ nét của nó rất là cao. Và khi edit những cái video như thế này với những con lens có độ nét cao, chúng ta hoàn toàn có thể zoom bằng phần mềm mà không sợ cái quá trình zoom vào nó bị vỡ hình. Điều thứ hai quan trọng không kém, chúng ta luôn luôn sử dụng vào đấy, đó chính là slow motion. Khi quay slow motion thì các bạn biết là camera nó sẽ giảm độ phân giải đi, có thể từ 4K xuống 1080, và cái điều đó vô tình đã làm giảm cái chất lượng của video. Với những con lens zoom, mình rất hạn chế cái việc sử dụng quay slow motion bởi vì các bạn thấy chất lượng của nó giảm đi rất là nhiều. Nhưng với những cái con lens fix này, mình rất hay sử dụng những con lens như thế này bởi vì độ nét của nó rất cao. Và khi nó có giảm xuống một chút do slow motion ấy thì nó cũng không ảnh hưởng quá nhiều đến chất lượng hình ảnh. Chúng ta vẫn có thể ghi được một số đoạn video nét. Điểm mạnh thứ tư của con lens là khả năng chống rung. Bạn có thể cầm lens này trên tay và quay một số shot handheld, quay bằng tay ấy, mà không lo đến cái việc rung lắc trong quá trình xoay máy hoặc là lướt một số cú parallax. Điểm mạnh thứ 5 của con lens này là về khẩu. Dĩ nhiên rồi, khẩu của nó là 1.8, khẩu khá là lớn, phục vụ trong môi trường thiếu sáng, quay và chụp trong môi trường thiếu sáng. Trong quá trình trải nghiệm mình thấy con lens này rất là nét ở khẩu 1.8, cả quay và chụp. Và chúng ta có thể tạo được một vài đoạn video cũng như vài cái ảnh chụp có độ xóa phông mờ mịt, nó rất là cinematic luôn. Và bên cạnh những ưu điểm, mình cũng muốn kể thêm những cái nhược điểm của con lens này. Thứ nhất đó là nó bị viền tím. Khi chụp những cái bức ảnh ở môi trường sáng có độ tương phản cao thì các bạn có thể thấy những cái viền tím ở chung quanh chủ thể như này. Thế cho nên mình mới đề cập con lens 50mm f1.8 này phù hợp cho những cái bạn làm video giống như mình hơn. Tuy nhiên nếu không ngại cái việc hậu kỳ khử cái viền tím bằng trong phần mềm Photoshop chẳng hạn ấy, thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng con lens này và chỉ với thao tác một vài giây thôi chúng ta có thể khử được hoàn toàn cái viền tím đấy. Điểm yếu thứ hai của con lens này đó chính là nó không phù hợp trong môi trường chật hẹp. Và nếu các bạn định mua cái lens này để làm vlog thì mình nghĩ nó cũng không phù hợp. Mình đã thử làm một cái video vlog bằng con lens này và mình phải để chân máy khá là xa thì nó mới căn được toàn bộ cái khung hình của mình. Và cái việc để máy xa như vậy nó rất ảnh hưởng. Thứ nhất là micro phải để xa này. Chúng ta mỗi lần quay mà tắt máy quay đi, chúng ta cũng vẫn phải chạy ra phía của camera để tắt đi. Nó rất là bất tiện trong những shot quay dài, những vlog dài. Để làm vlog thì các bạn nên cân nhắc những con lens ví dụ như Sigma 30mm f1.4 hoặc là con lens Sony 35mm f1.8. Đó đều là những tiêu cự tốt để làm vlog. Tuy nhiên nếu bạn quay MV ca nhạc, quay video du lịch ở ngoài trời thì nó hoàn toàn ổn nhé. Bên ngoài không gian rộng hoặc bạn có một căn phòng lớn, bạn quay ở những địa điểm rộng lớn ví dụ như là Big C. Đấy, mình vừa quay cái video đó ở Big C, không gian rất là rộng để chúng ta phát huy cái sức mạnh của con lens này. Trên đây là những cái ưu và nhược điểm của lens Sony ngàm E 50mm f1.8. Và câu hỏi đặt ra là lens này phù hợp cho những đối tượng nào? Dĩ nhiên rồi, videographer, filmmaker, những người
sử dụng lens này để quay video nó rất là phù hợp. Yếu tố chống rung giúp lens tạo nên những đoạn video ổn định. Khẩu lớn giúp lens này quay được trong những điều kiện thiếu sáng. Độ nét cao giúp chúng ta có thể thực hiện nhiều shot slow motion. Về trọng lượng nhẹ thì sẽ giúp chúng ta đưa lên gimbal cầm chạy cả ngày mà sẽ đỡ phải vất vả. Còn về nhiếp ảnh thì sao? Với những anh em không quá khó tính về cái việc xử lý cái hiện tượng viền tím thì con lens này vẫn là một giải pháp phù hợp, bởi vì giá thành của nó rẻ hơn. Khẩu 1.8 thì giúp bạn chụp trong những môi trường thiếu sáng, giảm được nhiễu. Nhưng nếu bạn ưu tiên về độ nét cao trong chụp ảnh thì bạn nên cân nhắc, thay vì việc lựa chọn con lens này, bạn sẽ sử dụng những con lens của dòng Sigma 30mm f1.4 hoặc là 56mm f1.4 hoặc là 85mm f1.4. Đó là những con lens có độ nét rất là cao, nhưng những con lens đó sẽ không có chống rung nhé. Trên đây là đánh giá của mình về con lens Sony ngắm E 50mm f1.8 này sau một thời gian sử dụng. Đây là con lens mình rất hay mang theo khi đi du lịch cũng như là khi quay một số MV âm nhạc, bởi vì cái tính gọn nhẹ của nó nhé. Các bạn có muốn bổ sung thêm thông tin gì về con lens này không? Hay các bạn có những câu hỏi nào về con lens này không? Hãy để lại ở phần comment bên dưới nhé. Mình đã trải nghiệm con lens này trong khá là nhiều sản phẩm quay cũng như chụp. Mình là người đam mê làm video, quay phim, dựng phim và trải nghiệm du lịch ở những nơi mới lạ. Đừng quên nhấn nút đăng ký và nút chuông ở phía bên dưới để chúng ta lại gặp nhau trong những video tiếp theo nhé. Còn bây giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại.